Ngắm đây này vẫn cây 2 bắp mà. Dâu dài, bắp cũng dài. Này ngu ngọt. Cây 2 bắp. Dứa cũng nhiều. Cái này 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Đây 11 quả. Quả này quả non, còn nó còn đỏ. Cả cây có được 1 quả thôi à? Có 1 quả thôi. Cái này có 1 quả to thôi. Cái này nhiều. Sao quả này bị vỡ? Nó ăn được một nửa. Cái này được nhiều. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cái này 12 quả. Xiên xài thế. Còn này xiên xài. Ra rồi. Còn này được. Con này sắp chín luôn mềm. Quả này chín trên cây. Nhiều thế. Con này chín rồi. Thơm thế. Chín trên cây này.
หาแท้ครับหามันผ่านขึ้นไปโบทักอ่ะตัวไหนคนสร้างก็นอนนะความขึ้นความว่างในระจ้า
đấy. Để cái thỏ. Để đây. Cho ăn đi. Ăn đi. Hai quả, còn quả xinh xinh thế. Quả này bị tím. Cầm bé để lại lên. Quả này to tròn thế. Non thế, thơm. 3 quả đã sắp đầy đủ rồi. Nhiều quả bé. Cái này có quả bé. Ôi, quả bên này bị hỏng rồi. Sao lại hỏng thế này? Ôi, 4 quả ấy sắp đầy đủ rồi. Ôi, quả này to, này là làm giống. Để cái này thôi. Quả này to để là làm giống. Nốt cái lá vào cho nó. Rồi, lấy được quả này. Quả này nó còn bé. 2 quả này để lại. Quả này bé nhưng mà xấu quá. Thôi lấy đi. Đầy đủ rồi.
còn là bị con kiến đực. Tròn quả tròn như con lợn con. Cái này toàn quả bé. To quá không cắm ạ. Quả to nhưng còn non lắm. Ăn hết quả này no cơm nha. Quả này to nhất, 15 quả. Mai chín.
anh em bị đau chân à? Nào. Anh ạ. Toàn cái tai to.